got my new GoPro 8 today, so we're here to take a picture. And I also have a new neck mount. Something new I want to try. Tôi cho tò mò muốn mọn nha, khi lô thứ. Tao all the dahlias are up now. Already rolled. Take the down. Dahlias. No, màu nào nó được ta. Cục của tắc cỏ nữa. You can see all the dahlias. Most of them are grown up now. yêu chỉ muốn nước xin nhà yêu chỉ muốn nước xin cho vì cứ yêu đó có nhau và khi nó có gió nụ cười từ cuối nụ cười đã từ cuối
Look at my peach tree. It's all grown. Cua ninh nhỏ vì mùa kỳ lưu Nữ gió xoay nhau tàn đủ Cua ninh nhỏ vì mùa kỳ gió Gió chỉ mùa có lưu xìa chỉ so Gió theo tay nó chỉ mùa kỳ lưu Sai một thôi ya lo chỉ mong đi Chỉ thâu tao cho lưu hai chia Chia yêu si lưu có cờ lưu xia Giờ ya cho tia lo yên yêu lưu Vì có thiết cú yên nhờ y khu Một giấc kỷ lưu là mưa khởi chia Có ta nữ chỉ mùa gió xia Cú yêu quay bộ cha ya hông điệp tay nó Just for love Cú mà mua cho nước cú nhỏ sống đủ Lo cho con Giờ yêu lá chua lưu trong chua la chua tao phao ca Giờ cho xe ya tu la cu yên chỉ bu có mò John trong tia cu qua chua ya trao có si tư do mùa có đó cứ kê nhớ gì đến nó cứ chín cho thơ cho kê nhớ xia vì mùa có nhớ hầu cứ xuân tia sao cho kê lưu đã có thiệt cũ chỉ mua có cứ yên chỉ gió Cú yêu quay bộ cha ya hông điệp tay nó Just for love Cú mà mua cho nó cú nhỏ sống đủ Lo cho con Giờ ya lá cho lưu trong chua lưu ha Lá chua tàu của con Giờ cho xe ya tu la cú yên chỉ bu có mò John trong tia cùng qua xoay ya trao có Okay, we won't check out the other greenhouse. Go down here. Tao tua cu tê, tao cu tao thọ, cu thơ cơ tuaวันนี้ในตาวล้วนที่ตัวกูหล่อหล่อเทียนเสียกูตอกูปอเทียบัว
gì lo Ủa luôn tôi cha tôi cô luôn nhé Nhẹ thiệt gì Nê tê thiệt gì Cô yo yon trong mù ý gì Thọ cô ua đau Nê nhỏ xe lo Nê tranh lưu cô lê cô Khó nó cô yo khá hồn đồ xia Lư thịa ta có luôn đủ Cho cô đọc lo Nê tư mi nhỏ Complete Trong chạp lá hồn địa tê Yo cô mò cô nê thiệt gì lo Hoa lưu tu cha Đâu cô lưu nê Chỉ mô linh tư lưu lý nê Nê gió kê lưu chỉ mô gơ Chỉ tàn thọ nê lưu gió Cô tê lý gió lý nô Không lý Trong chăm lỡ hùm lạc tê Yo cô mô cô na hát gì lưu Ua luôn đô trang đô cô lưu nê Cô na hát gì Thao san tu mê lưu qua mô lưu Vì cô bao Ta cô yên chi Tao lưu mê tao Thọ mê chẳng gì đô cô Hùm là tình chỉ mô lên tư Yêu lưu lòng ta mê thơ Trong Almost cha zero. đi cô mô mê Ô cô na cô chi The willow trees. 8 of them. They're pretty high now. As you can see. Almost 10 to 11 feet. Planting more bushes. Here. Potatoes over here. This is my morning walk in the garden. I do this every day. Average around 12,000 to 13,000 steps every day.
getting better, improving every day. Alright, trying to go back home. I'll see you guys on the next video. I'm just testing out my new GoPro this morning with my neck mount and see how it is. I haven't put out the video yet, but it seems like it's pretty good. It's more for fishing for me, so. But again, we'll see you guys on the